Kabin mo like cái đèo đó bông. Nó phụ thổi vậy gần pa. Kabin mo like thế này. Cả tụi chim không? Rồi em cô cái này là con ao sạt đầm đấy, con cắn sỏi thì là hại. Không được thì bị tiếc rồi, tiếc của nó. Không được là tôi thì nó chỉ mà nhớ làนี่ค่ะถ้าจะโลเสียโน่เสียโน่เสียวุ้กิเสียเสียวุ้กิไม่ติดอันบนTitip lagi pun. Lắm này lấy mua được không? Chụp rộn nhỉ. Boleh lah. Mấy con mà đi đôi mà lắc cái đồ lòng nó đàn này. Tóc còn gì? Bao nhiêu? Następnie pizza, nie no.
anh em ơi nung họ ini terasa mau sandu nak nung ating liao cái sản được chưa? Hello, hello. Yo, punya first ke? Oh. Salut Punya bonta. first ke pite. Acha. Tu ni na film cuan ta cuan. First. One. Nó cái giá cho là price mà nó gạ sẵn lên à cặp tệ ngay tay ta dengan tentunya Boy ni yang tahu. Kelak kau yang nanti. làm nôm riêng không Nôm chứ. Nghe dòng về đi đặng. Ba gạo đồ. Ni đặng lên à. Trồng kén biết trồng. Nè. nôm riêng không cô Đây, bùa hồi ông đó, cái này ông đây thì vô liên. Ôi, uống lại tao. Làm luôn. Uống lại tao chín nó bò lần. riêng căn hò riêng cho căn hò riêng lại nung lan cái tuần đó cái cặp gì ra dây anh nhớ dây
As ini nusun ke satim bo ini nusun. As Niang boy. Kau no sani asabo. Ani tu. Eh. Mama, hile mo jadi yang umpo, mo tu ni hipo. Mesti amu teki yang sana. Zat buat. Nanti apa mamu lihat jelah itu kipat hitam. Hile first one off. Dunia lang nga first na eh. Asal tabi lah. Kayak itu sport kayak gitu. Yang mulu lagi tanggul.
anh cái phần tàu tiên phá hậu dấu xì thì đi ngà hàng độ nè tàu na ba thằng lân chairman of High Christian Church mà phá khai tiên chỉ không cái chạy tiên mà hay là gam bên ngoài họ và tiền vào chạy là không sao bị một cái gì kinh tế và thì nhiều lên tạo nên cái gì vì mà ôi bài nó tạo nên cái gì bao nhiêu cái nó phải là ra là gì sa ra đi qua na cô hôm gam bi hàng lai thế cái phụ độ nào ni cô ho nang ma lupina dop sang na ding le nang ma lengam na to na hàng lai thế làm chôm choma kita akan tu macam na to gun ho kaum ki man chan na suwa ani ni chan na ho chan gia boy na i macam le hela ka gam sumo ka nam sumo na hoi dama tu ni ha pa chan gia to na chan gia program te ho kin gun ho hung cha ka thia nei pi ta jelin phan ma sa ni ki pa thu se ni min thing lo bi kan thang ho hi pakai pathi kamawa program kin gun ho achai na chan gia na thau thing pi na le pan pi na ka hin ngai cha na kabol ka to zo sia hi nang ma lo pi khon la na ning le hi ta nang ma hu ke choi sam ni ma ka program su mo ai ha khom pi di rin ti a e su poi theo su lam pula ma satan thi bo ti ho le wa noi bo no wa ko na ni chu ke no wa kin bon te ho hi nang ma lo hai na ma lo ri ka ka chai thi di rin ka program pat ko no wa hi na pan pi na ki tho pi na ni a thang min na min the thang wa hu ma ka pa ka yesu krista mina ka bon che ding ka hu ta hi Bolong puhi, anda dah ada sepate bolong puhi anda dah.
cái bảo vệ và trời đang ấy cả ngài bảo vệ tôi đang trả lời tiền Pama di bawah hulu bilang baik bercakap sebenarnya mengaji cinung hitin ama aku saya pernah hele tu pernah dia ada jenis pun apa nanti baik dia tanya Thầy thị hạ sa khi là thu mình thì dòng lệ và thầy mình ít lạc của Việt năm mùa lệ trong thầy sẽ là tính nếu mùa đầu vang lệ trong thầy của nà tê thì về anh xin về nghe Gospel John cũng xong là chúng trong nà bạc trong mà chân ở trong thực thị dì xuân xây duy hồ kê ngạc siêu kỵ Kalsukut masamin sisun banu ya pona pahenga achena ding khan ngoni na hen banu ya ami te chu alungsi nin akhoni ke sin ngai lui zan an anye la taun dia bo chun simon chapa iskara judas mutima jisu masala ding akuntam jisun izakal pan akuna api doa Pathena ko na hung aniya pathena kilebi dinga hi hen azalan ko nga ko nin akipadain apun silin ako than tinot ko nin ko akiratan chuin kisilna ko nga tui adhesin sejite keng asilpin ko nga akibay tinot ko chung athi pantal atu patheni pathegu itam kata ibun kita win tabang kata ewa ewa pun zaman sepen hamba nanti ke amen tun ha chai dan ke sikete niku ke sikete tu zan hen kapu isam kai kapu long ahun nào thì trên là pasal pahi trên Gambia nam kai ho case nam case yu nam ya ta trên executive trên case ke mo ho department zo si akun ngan nam ko kwa ko ho trên nam kai ho là bốn giờ mình cái mà sống tạ nằm mà sống vào đình cha cái mà thu xây ngày thì ra nó tổ thì mình cần sinh hoạt cái bàn là thu cần cung cái nên
kesi ke ko iman hi anom thein an he sing sulo che dingin ka dei sa in le chun hi thei ding hi le kesi ke ko hi Yang annual conference abang kumpul dihok nak abang menghalang itu bahan aku annual report ama aku ini ketinggalan tunjim zan yang ketinggalan ama aku kemana pun ke bawah temuhi tujuan baca tidak sini tidak mungkin member tidak kehebin dihok đây là một customer activity hall from report bộ cái hành lang collective idea mình lộ thì là gì chủ trương là nếu không nia tại thì ham cái bộ hành lang chỉ có hình Bible competition ở vùng la quay la thì phải họ traditional là tiếng cái chuyện là trong cái bộ cái hành lang Hei zam sapen pulmut tim dai supung volleyball data tena kang zoom tena sutalam sukai tena pekit na kosam nam ko kehan nam ini ngaji ka se ha ka desa an jaya I political movement ai rồi mizo se kam do se muntin ka na hai liberation ball revolutionary movement in base of a culture, a identity. Identity safe dengan identity ni aman lalu dengan kewan stick ke dimana di India constitution ni lekatan tentang isimane ama identity culture protect boarding India ini unity in diversity ati ama culture custom hi za idin tin ani chuti he ho lo ta ke sai tho the ni agitation evolving demonstration evolving ikala roti muzi kon so pe na ko ko cứ khát bol ba này san lưng ông này có gì có ý nghĩa gì hết trơn ấy họ anh cái gì cả con azza cho cô bin cái tên cái khai bin lên của ta cái tên cái khai bin kéo lọ hen luôn này cái giờ hi ati hiện nào tu li nang ko ki inen ko cái mani molben hi base of now pen tham de cái họ cái culture cái custom ho cái traditional ho đây là các con cái chi giá cái chi là con ini yun son na kham na giá cái thì chỉ các cái trình độ thế là điều ở cái gọi separate election cái này chả là he chỉ là vấn đề sự mong bị điều tại tương lắm ít thì biết rằng họ mong tài đã đi của em phải em họ là những cái gì Jangan itu cakap pun jauh ni, mina mana lagi bukan mutan, mang pai dia tak. Hizi aja hizi hozo se promote boleh dengar, ada orang kata si ayah ini nampak, he se lepas practical lagi si lepas ni lah, ibu lepas ni masalah dia. Loss of culture is loss of identity. Loss of identity means lost everything. Aku cakap, mina culture manusia ni. Identity kita ada apa kita akan tahu. Ini asal hidiohi. Iki cintu kena diwa, nikohi, imam diwan dihohi. Ini asal orang ini. Hadir lagi itu, ACK niko imam kita baca, imam kita sih
hi ke ma sampo nge chu jing ka chun ka se jim danin ka se namon tu pi chi ta baham hin ta do hin nang na dei ta on ti han bin na ken ka dei ta dei dei ka ki se chai ka ti bang chun ki lon da na chu chu bo hi om ka hi kon ai bang ila ma ti ni in fa ka chu ke ro chi nai chin pao hi ichiba chin pao de ya chu ti om na di wa hin tu pha ta khanga hi ti om di ham contemporary world youth of today in contemporary world iti di ham ta pha na hi iti din di ham mi ti ga leben ti sa leben china chen na ki te leben hizi a chu hijilam panghitu zan hin chai le pen lang ka focus no min a he tu lai ta ke se min tham Gen Z iti isa hawe asa so sin ho la tam ta se tai GEN Z capital Gen Z ga dong ki bo kami na be ka do te ga dong ki te ni se tai asa de se an ku ta se pa me hichi Gen Z ti pao hi 1990 apa na 2010 ka ping lo si lu se tan ha ta dong ki ping bo 1990 apa na 2010 chi sunga ping si ha dong bo lu se tan sớm đi sớm mà tao thế nó không có Gen Z này kì thì chứ không có tiếng gì chứ Gen Z chứ Gen Z thì sẽ ham thế generation Z consume mà thì zoomer mà thì chỉ cái tàn ham ra này cái hết chạy dấu đồ vào mà thì Chua lại hiện internet is thì hầm tu lại là intelligent ta ai là chỉ ba khả năng tiếng thế chứ chỉ mà sang dùng mobile phone mà cái mạng phone chỉ cả là xe không nghĩ này thế nên tu hiện AI ra thì hiện nào AI Don't you know that you said that AI. Paham ya? As artificial intelligence tadi. It's AI artificial intelligence kami tahu ni. Bangladesh susuk tujuan lingkung sun. Parliament ham Hindu ho temple tu sedang cai le jeng bin public mundo sedang hon asusin asuhan han cai asusin tawin a president no kita ada president no President no tak itu lah hai. I don't know so anda tak tahu. Kata ulang tu ni, dia sok tak kisah Acai lain doctorate kat ada kau dengan vai kau sahaja. So let Nepal sama sama awam kini, tapi macam nak seteng Parlimen hall of China all some assisted the movement. A prime minister for Kerala, a president for a parliament. Tu nói em hỏi rằng thì các Việt Nam này một văn đại có rằng thì nó là không thông biết Gen Z không cho bằng đại học thì ông đi tìm mỏ này em học cái năm lại
chú chú biết tiếng Anh cái ham thế này tu phát ta Hiji internet is videoham. Hiji yang kandung nak sampai setan. Anda sampai setan. Mi insuna bazar kaitan. Nikhat tele. Hoya na ham. Nanu la napan. Phone number ahi me ma akai to ting abet te. Chi kami tu nong tuntai. Yo hin mang cho thei de nai. Iman sa van người đi sẽ khăn cầu đàn là nè anh này hít tất bưng khăn cầu nó ông lại ta nè hít thì mấy mà anh này sim anh hít thì mấy mà ra có trên có sai bò lại để đi ở điểm nam cứ ra này chỉ cái gì thì mà anh sẽ đi em bây giờ in ngày hôm nay bên pakai isun chúng ta nung dong mai thế anh chung con ra bằng nghe thì mai thì vậy anh hiện là cái sự có nôm cho đang hình con và cái Jesus Christ rằng anh là lá tạo hình cái nọt của anh là một mặt hiện lên tuy anh là cái mặt siêu cái cái mà có tận nọt hình cái anh say đang mà nó say chưa cái mà nó hầu như này nó làm cái cô mình thích ra là cái một cái xin lại này nó khác cả là bồ thì đi có cái sự thừa bồ thì bảo vệ sẽ lại hay yes chúng ta là cái casino bị extraordinary này tê không phải đen có cái sự thừa bồ là chỉ extraordinary Allah kita bol bal ai bangin amol ipin amol ikinay yote tena diwa ikinusin ngay do nang alin pen pa no ane o the lo ding akila lo ding amol practical la ana sa to ni today le abanin Old Testament na nga isin lo Bible sang Chiwahin bung ni sang lete bung ni second king to dinay chapter 2 verse 9 and 10 Chiwahan say to mo mawin ang kimset lo ta bangin Hiku mahin Elisa henga Patinin ay lamang ka ati Nei bosan naman Sayin ati Elisa Nang kailan kapan pinadin Natahat suni hokmin Tin adon butay Elisa He kecil sepan omen, and so it was when they had crossed over that Elisa said to Elisa, "Ask, what may I do for you before I am taken away from you?" Elisa said, "Please, let a double portion of your spirit be upon me." Trang pon na bo. Jiwa Elisa shin thumi kidan pa kha. Elisa khel de dan. Jiwa hin Aci le din anai tu tan ate tan kema bethel mona mai tan sema chi din kali an omen atila azui tan ai le ahin ha te kon pathini e ko be zir ko lama
Jericho ke ka che ni asu ki ne ihe tu jun election ba tun Elisa ama student song awal le tem gaw ama no zui aba na tun Elisa hian nam tan kema zolden ka gaw kai din ei sei pe nang da man ei se mang pong ka te na chi che na ka che de na chi na ka che de ati na sei ahem ha zo asui tho tho bin zo dan nu aga ga ta bin ichwa ya ma na do so Ibrahim la to om din ka hidai na dei sei ama asu ma thu ni hau la jong thum poi le na jong thum poi chi na thien na jong thum poi ama na thu ni nan ma thim do nei na na thil bo the na double nei na cha em học vào học English Bible là học phải cả gì à double này về ni lấy cái khát thùng rồi ấy khi là cái khát về này về nhà cô chúng ta này là hạ đi tán này là thường bố thì là cái khát về này về này là hạ đi đi or khát là thiết là dạng này về đi chứ chúng là mình double này về là gì cho vào rồi Juani Elisain na thilthum hi ke ha sata hai la ahin na vanama to wa kaung namu wa hai na chan de hi ama na te te chan ben mi tha lo mi na thinin pa la chan lo in ban na ro ko den sakol kang ta lai hung le ni a ho to ta amun he pa da sat tun apun mang ang hilan ini sun Elisa terbawa ini Elisa terbawa ini ikompera ini Elisa terbawa ini asang ini ini sun dunia eho ne kasin chen kasin no mai tai dunia na bo chen na bo lai ne ni pa lo din Elisa double tu mai Kung gak na simam, kung ni simin, kung ni na simam, kung tumpe simin, kan tate. Minti na sampai setai, minti na sampai setai. Cucu itu lah naik tai, di pang mai. Tu ni ada sinten sen, ibu tua stay saya jiwa ni pang ni, mina pang ni. Ada itu kan tahu ni. Dia tu lah yang kan tahu ni. Teknologi. Jika kan tahu ni. TV lo mengai lo main ni, mana TV ni kan banyak kau sahaja. TV tahu na. TV nak TV kan. Pasal orang tu Hoi ông là hình thì chú phó thì cái mẹ tôi tên năm phản hâm là trên năm là gì nếu không cái việc này thì bắt năm là cái gì một đề ít buồn gì không tôi thì sáng vẽ sạch này và người thì sẽ chúng là sẽ lại cái quầy trái này giết rồi không tháo tiền chúng ta nào tiền là nó sẽ tiền là nó chỉram lấy các sinh hoạt sầu tiền cái ham đồ tiền Jadi le, pasti tu sedang, lasa indom, tu sedang ada mana, nak tu indom, double lagi sehat ada mana, ni hal. Dr. Nelson Mandela ini, destroying any nation does not require the use of atomic bomb or the use of long-range missile. It only requires lowering the quality of education and allow sealing the examination by the student.
na Dr. Nelson Mandela to say kimo mo nation ka simi na din ahin atomic bomb ngai he missile ngai ko ti sa nga chu a education ku hijipa lower su ne pe ni gu sa ki ni ni not ata tuni him Dr. Tele engineer tele pastor tele oza teacher another lo tim tak tera ini hoku mi sendi hila sendi ohe ibidi nga ang siti ngale kaya sini ahe na ko asin ding do na sin do ahe ding do na he do do ni tu lai ta to Dr. Izana engineer building sedang collapse sim ngam tang leong sima stadium hall mi tang para sim in Israel kaya ko na sim to engineer thum ke ko na thum ma zero common lam pa ma stadium sa engineer fail to sai ku ka che man ki la na lam leong to engineer fail to sim ta ipini nga engineer sim lo engineer di bol ai la ba pat ke cha het te de engineer an sim ta lo no gen changa hum pa so ma pastor evangelist tim ten ama ho tu sei lo ni tu la ida ho ko ni tu la ki san ho a he ka lo ni e cheating aku exam bola not bola pass ai la ba ne a he ti do lesson na ki pi class na pa na 10 ye ki pi ku so ku ding be pa ku izanam kada so ma partena 10 pass na amo hisi ani passion na quality le lo izan ti ho so hi teacher ozo ni amo ni mit sin khomulo mit ha sa ni eyes opener Iwana school bolu election ni also sama. Ipiding ang say now at election now so asin ting lo head ting lo ang ting lo also no mo sa unna India yang aci itu, dam si itu, ludam kahepon. Tu lagi, oza kondisi itu, dia ada aboling, B8 aboling, M8 aboling. Hiti ho tu bihla pangde. Dia ada, tela B8 Bachelor of Education, amati pa ni momonso. Yang beda sini, any master education asini, itu tu spesialis dah. Amat untuk menggunakan kau teh ini. Jadi nak Dr. Nelson Mandela yang sini, adik mana? Dr. Nelson dia untuk Science hari nanti ramah tu, physics asal sila kan lo macam, ama tu electric lampu, ama asal itu biology, chemistry, lola. IT ni sila mela, pelajaran mela, ini biasa sila tanggal macam, itu hiki lo. Adipan dan anak cik,
siram ta program ta cabai ngam ta politician no bininga political science similar so science ka palang ka na pass ko fail na hum ki le politics aro so mane mana is it tu ni sa te na te ai na nói là bọn nó nuôi là bao tiền mà nó giá trị của cả tiền eo ơi cái một cái kia đi mà hết cái bọn nó xỉ quality ông thấy đi mà hết extraordinary này tai cái gì hết chỉ mà mua được thấy chú Elisa là Elisa chú sử dụng bảo vệ Elisa là cô lạ tao nằm tiếng Anh này nó cứ bố thì này ni nei pe ni to tak ala hak so power nei pe tao pakai isun ke pa tu da ko no ma so asli lui mi mai ho ke asil pi ai chỉ bay đi bộ đi ra ai salam đi bộ đi ra ở trên tu cái gì ra ega akizan sa ati ide hichun patitu ahun de bom agil de bom gelo ba sei ba lo de pala practical la tabangin ka bon ji mi ren ho chare ho ichi la jin lo bol ba a he ba ma chu bang tom la mun thi ko ka ho la chu mo ko ki thi ko ka ha la kita nggak salah tuh aja itu kasih nih. Milam kaya daman. Kita sata punya ide loh. Kau bangun yang ya sambil rumah, sesuatu extraordinary kasih nih. Pakai ini mau kisah ini, anu mungkin dah cukup di mana ini. Dia tentu nih, lalu hon, lalu hon apa nih? Ini kalau mau hana. Ni kan nak jadi loh di sakit je kan ni kita ni ni cai ni cai je. Ada ini loh nanti yang sudah kau nanti yang tu busun bulan hoda lain, sahaja mungkin lain. Naga loh jadi ni asul bang zangan tu. Kamu tu ada bela. Kau kopi mau buat apa mamang tu apa? Thả rồi chứ, cái số kia rồi đi ra này, cái thằng người na sai là cái chọn cái ai sao mai nắng vàng sai ta rồi, thằng người đi cái tuồng tôi rồi, cùng cố làm tại cùng xóm làm tại là cái bát kỹ tinh, cùng chúng là cái là hay xóm bát kỹ tinh, xuân cả là xóm cùng khắp đầu tiền để kỹ tinh, ít đi học gì hoàn toàn. Ibarat betul loh itu. Ini tak orang ni, tak boleh suhang awalnya, halau halau boleh. Lepas semua ni, tak boleh nasi loh. Jadi tak kerana ini kinu ni, busy asin dingin, anu lapan boy, nasi ni mutang mankin, mutang nak kamangin, macam kesini. Ai là chị là không lo thì tôi hiện âm mà hiện âm mình phải cái chuyện gai đi department này âm mà đã xây chưa các cái bộ nó sẽ đẹp các vùng hết dần sai giết về cái sự hại cắt trái cho công kiến cắt trái cắt giết cái sự phạm pháp chân cái hết vào cái sẽ có quầy là nó tên này đồng viên cái tiền ấy đồng viên toàn có thay lúc khắc ra cái này tập bộ về sự kẹt tay rồi chỉ có busy chạy à tu Manipur sungai Mei ada dengan kita. Manipur pun ada dengan gaya ada spesies military tak. Nanti kita sentuh. Thum Mei biasa sentuh tu, nanti Mei biasa ni kan masa tu kabinet simpan, macam ni Mei sentuh apa tu, Thum Mei sentuh apa tu. Ada punggat ni sentuh, pung ni Mei sentuh, pung tu Mei sentuh. Now tengok, dah kesimpulan ho, apa cantik gaya ni. Double anas ngayon, double anas suha lawan mi papungan din. Yesus, at ay na, a Christian hinawalan hin,
itu kau nama mungkin dapat lagi suhang lo baik gamela lo ini ehon sang lo ini Yesus ipatin ho suhang lo Bible mesti lo suhang lo patin naik lo क्या हाँ बोलते extraordinary नहीं होते ते हेतु जाना हम पाते ही निनुई पा तो कौन चैन कौन चारा किसी की नॉलेज ले थोड़ी ना है ना पठिन इबोन चाहे तो आपके पढ़ना है ना थे को बहुत सुहा चेंजिंग ले ना लेकर सुहा चेकल सुहा सिंजिंग ले thế là ô tô đầu tiên vấn đề là mình được nào bộ chuyện là cái gì mà chỉ còn là sẽ còn là gì nữa nó có mong không chuyện là tổ vào cái tổ vào này rồi là nhị thằng rồi đi Yesus phát hiện xuống những cái họ bỏ tiền hiền và cái sự làm những phát triển tạo bên Elisa chứ sự nào có gì đâu bên double lên cái thùng này tôi liền double lần này còn đầu vào lẹ nhị thằng rồi đi chứng phát hiện cái này nào phải tại vì sự ham thế thì này thế về là thế thì kiểu nào ăn kiểu nào sẽ kiểu là có những ngày làm năng và chúng ta sẽ gọi là thì bốn lần thì cũng chỉ là chụp vậy Cái bảo mình evangelist của cô thì cái phố là ngay cả ngài đã tạo được cái bảo mình tu sung itu pilih kami kasih mo tena iki wo sen dawa tu sung itu pilih sam som ila thum sam kha ibon se ke chu thane simote 1 2 3 sam som ila thum sam kha kai chu ke moi sina ai chin ta ni ke ma sam po me cái bao này cái gì tôi chụp về hết thằng thằng này bắt cái chụp cái luôn chứ này chỉ bao hi anh đi vô đồng hồ có thể không đủ chụp là chính bao cho bắt cái gì xui ai này dù đồng phong được là chính bao bắt cái gì xui hi cố của ai này nisai nó phong được sao một cái bàn tay Việc gì bất cứ gì số giờ ấy chinh ba hệ kỳ hệ, ít chinh tốt tiêu, ấy chinh ba luôn đi ai cũng muốn đi về thị trường, à thế vô đồng hồ, à thì về hệ, là chinh ba sát anh ấy là quan trọng, vì sao mà sáng kita lo hụt pun đi, cái hạt sen lắm, cái trái sen lắm, bỏ thế nào là chừng, vài lần mấy chỉ này hụt đi, Jesu tu cuma itu biu, pakai cakap macam ni cimpai di sumber luhela, di kuih mandi di semua cai nak lalu itu, pagi karena kita tak tuhin, pagi ini yang kita tuhin, baca lagi mengambil ini, jadi itu tahu di tiang nama, pati baca lagi sapi dia, Jesu đồ này thì nó thảo luận đầu tiếng nào cái phần PPG một tiếng giải thêm rắm thuê phần đất điều sử dụng lại là tổ đồng đầu tiên biết đi là tổ là làm tổ đầu tiên coi vào năm nay biết đi là đi từ tay Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Wasala ngay tay sa loob ma bilu sa kapatid sini Zaitim Ramsey Changi Muhim Ho Asrana Balakan Pun Dehe Kain Pun Natin Diwi Ho Amasa Pene Asrana Botwe Abani Asrana number 4 6 8 11 15 17 18 19 20 Okay. Misom hi Tunhahi chỗ thế an sang cái điều hiểu chúng là làm phúc kiến như là cái bộ gọi là cái lòng thế hệ gì rồi do là không trong phạt hào được nó mà sáng qua nó có kiểm quay chưa nó điện tiêu hệ nó nói vào tổ hệ linh ghé cha tổ hệ tu là hi chạy này ta trong trà của anh kia của đời đó để chúng con cho tên bằng lao khi tuy trăm phai của nó cần dùng dấu xì nó muốn thằng ấy ba tiêu hay nô tiêu hay không dấu xì là để gặp nô tiêu tuy trăm phai của nó cần dùng họ tuy trăm phai họ đã có cho tiếng hô ok thì có đây một đẹp biểu tên apa ni Esmo bung aku dah terus no aku lagi nu te pati lagi बहुत जगह आती होते आज ये तो इलेक्शन लाइन पर बिजी हो गए होते apa ni बोलना aku dah terus pati wahi nu te wahi no aku dah बहुत सारे nanti nu te Okay, di pame ko gagawin. Apa ni Lozo Christian Church Mas, malam tu sama ni satu sama tu. Itu ko gagawin. Nanti kita tu mon pai ho. Di bawah saya di muti. Mon pai ho. Hello. Ibon sa ihusu diwe tuhin ako nete thungla hong ibon sa la dimote thungla nete sisi okay kupeote no bisa si nawa thungla te sisi ki phone no no ngate no ngate na anh tuy trong phải cái sẽ đang nôn dấu đen nôn nôn chỗ nào anh thì bố sẽ cái này không gì mà nôn chỗ nào thì dễ chứ khai về lá sầu thế không nắng đâu không dễ nôn chỗ này nắng nhiều không dễ nôn chỗ này thực rằng là nắng hồ không dễ nôn chỗ này thì bố sẽ cái lá sầu thì thế không cô đi về xuống cái chuyện đó đâu không okay ready 1, 2, 3. Yes,
nung sore. Cái báo này cái hệ Sunday school ở nhà dùng cái hệ CBS ở trong phòng cái hàng cái hệ thì đấy hết một điều mà rồi thế là cần phải hiểu không tôi hệ rất small asli luôn mà là ama học học điều kiện ama cái chạy tiếng Anh là giải thích cho cái bắt về rồi bài gì Nulepa pilepu tunga ulang te wazum se ha. Anila chuke na wemo. Tuni ni pa zai te chuke na mi som ni le ha. Panla suma mi som hung khen do hi. Nulepa te ho ite na ba sa na wemo no kin sa te ki bang na biza mi som hung khen do hi. Ken dong ke ga mu do lai ko ga yon ai le. Gambi sungahin kubu yung nubinna. Kukat na yung participant asaw sukin. Pichi zat sorry mo tani lobin. Pati tani din kaki mo ay na. Adi su beli autun. Kung sama kunin nitum. Ang pasangin mo ako na nitum hin. Pisang paya ko na hin. Mun paya ko na hin. Tude en bo sama kun zombie kat. Hello na hello em lâu rồi là cô nào xin thể lý các sĩ sinh phạt không lệ không giàu đâu tập buồn thì gì chun in hết thêm điều hiện tin tuân hạ dùng hi cái hình này cái họ hình ní chung cái hình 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 gì vàng và hình họ hình quỷ cái gì dùng hết thêm thì rồi thì gì chứ ông cái hình bộ dấu xì ông cái hình bộ độ cái thì phát hiện thế thì là thì người phát thì một tiền là hình gì nè azi chu ấy mà cũng mi dùng để asa tin đồ là cái hình lâu gì nè ya chu làm ní xí đấy mà sao này là cái hình điều gì chứ người phát thì bộ người qua không giàu pan la hồ la không giàu dấu lỗ hồ nó muốn xả lỗ cái hình tin chú rất số là con là xem một hình tin tu hình tiền là số quan bản là chịu tiền lối tiền đi giống xe nung không mai để mà đi giống xe cái gì mà cái bộ năng phép tạ cái gì aji chu contestant hỏi chia tre ở đi pì để đều hỏi phone lại bộ năng phép tạ khăm mình làm nó giống lọ là lọ tôi tiêu ai lo ai lệ là passport nó xí tiêu hoàng đi làm gì chứ không có khả năng thì có bộ năng khả cái gì xung quanh không có gì ngủ ok ngủ không làm lại chia thì không chịu được nào nè làm tôi làm serial number ni nang yang tak koi dengan no yang kia dua na ania wa na lenge so he lam to ta na lam to ta ko pa ko na chia ra so ta anai de na namin a phone la pg din langa operator ko ma address na pg de tu la dan palaya na pande tu hin top tiền ho he to hi tun ha hi to tiền ho ko na for empire hum tam ding ai tam ye chun rất so hi ka di mo tam pun ati pan ne ta ya so for empire hom su ki hen mo so tin na mi cho ai mi ma ki le di o hi akile lo mo na sa the lo di o ki pa ta me si wa na ki san di o jo kan ti mo e ka ki pa we không là anyway cheer for you all chúng ta làm đồ họ thì cái gì chuyện này là sao điều thì aku kena teacher và hata
chair board itu hi dam na sawa ko ke ho bo ko chu ga bo ma ko puyo ho na puyo ho ge final part tuisa ai the tuisa tui lu choi pi lo jing pham tu na hi na sa pa ni ho hi ai je cho final round tu na fair na tu tu cha sa hi chu ti le ti we iki go che ta wa mi pi ho na pa ta ti tu hi ama sa pe na de serial number 3 ama pa ka pi Pipi dia sila bodoh ni apa? Microphone hi puti si ha hello Yeah.
Serial number 3 nalasa dam sangi hezing na kipapi nomin. Nadula na palong sa sakit ta ni hiting kaging sa ina. Hoy lai wang ko ako na mo ko ni lai mo. Kipami. Pathin wa chai la san ho la hi nangai sang pen khan sei lang na. Chule TPCA hama chung ngai sang ham nin sei pi wo. Ai PCA ngai sang ham nin sei pi ti iwam. Kipami na chi ti ta no. Hello, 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 hello. Kipao me tu hina ban chalu te serial number 4 ma phakan pe.
lấy xin qua timing nan đẹp chúng ta nào cái sao vào gì ok cái pa nghe nan bol nan oi le zing nan oi hoi le zing kumisa na pa na lasa nong nan pat pa mo number 4 cái keep in rất phù question này đó trên này đó rồi keep in là cái xã này cái neo bắt hiện tại này mà công thân học này cùng xóm đúng không nhỉ công thân học đấy ok cái pa này na style ho so kin ka de cho mane namin se yo eh kami mau min thang he mane thang ra ok cái pa mình tôi có cái keep in kan operator vocal hi lungset kan alo tham khala do bass low ok cái bao này là tiền khâu đây đi cái bao thu hiệu đường dây này hút sang đặt thành cái bao bên hồi rồi cái bao bên chỉ sang hàng cho anh bỏ đi nè các bạn này answer number 6 พี่เดียวโซซีนบอลบินถาพา Hãy
xuân nổi Linh khổ ai bây tiếng chú nghe biết tin sung thu đi đến nghề đi ngày thôn ô thân con chúng đi tê khi xì dòng cái sang mình cho đến ba cái lưng cô về Namin si Pilipigang pa sa penahe. Kay mga kaminso hili si Milal Kungsay. Si Milang Kungsay na. Hingga mo ni Piho. Adi siya ng mga ulo. Kuita gino mo? Benta! Ha? Ha? Kuita gino mo? Benta Minso na! Kuhay, Benta Minso to Burma, masaming pagkita na. Iwan pa ni Kitang Benjamin at pinagin ba na similar. Burma bawa na kinuha din hanan dong niya. Hanan sana na. Ipin sa ilan? Ha? Burma bawa kaya ba? Iwan sa buhay kita na. Buta niya pangkin na eh. Pinokan tisi tuway buhay. Có người vô đâu, nó sợ gì hay thiệt chứ. Vậy mà ô bên thì dù đó cả mà giờ con nhau bên trong là chúng kita nana. Ông hôm năm biết xuống là bên họ con nhau rồi hình như cô. Chúng ta còn nắng nổi lại chân gì nó còn thành cái gì hết. Căn bộ đông chú tu tu rau và tu tiền rau này nè. Apa angka kain yang kini mana dia? Kani thôi. Thank you, Papi. All the best. Thank you. Kasi pa eh. Hello. Bibi na kinuha ulo na kaya awang ta. Madami lang bibi na silta. Pulang pe pa ba na tin ka na yo ba. Apa eh kita me. Ang ay na la chu. Ay mo bulu pi na na yo de dan sa la ko. Ay la chu pe na. Okay, apa ni chalitin? Sila number 8 ang mai ko bi ko na ba de pe.
thiên sản của mình rồi có nghĩa là nghe chuyện đồ về sửa number 8 muốn phai vắng của quân hi đình kata sẽ hình nào có mình cái này muốn đoàn cái gì này các cái vật ấy rất sâu cho các cái vật gì thế này nó có cái có mà mình cái và pin cái đồ hôm tùy lệ tu chung cũng như cái khám phá cái gì cái cùng हम गंभी आए तो là panla na dengan di Chandia kibun na nih yang nih sepi di ham na kibun dan si tabang di Chandia kibun na nih yang na isi ayo lah panla na dengan ni na Kini aki golo din tiin hila. Hila kan dari cece yang tiga anak kan ni cepat aja. Kita ambil. Nanti kau nanti masari pun ni bangan na performance so hai mama na. Kita ambil itu masih nanti itu. Kita ambil na. Aku kalau mungkin ada mungkin lagi. Mungkin kita apa ada supi sih apa dia kan. Anak dah nanti, aku hot di ni. Aku tinggal le na. Kita ambil, cece ni kata. Tu lah bangsa tu nanti tu pisan dah. Dia mama jadi ni. Apa ni? Sering macam Mata itu, apa itu? Hello.
Hello. Rất sợ lăng hình. Lúc đó bây giờ ta khăn mình làm I will love with you. Who is in the end of the long way? Cái báo này là bên đây xây dựng một đồng xe ta. Anh chơi lại là muốn thằng không sai. Là muốn thằng không sai. Chứ làm sao cái này nó cái lùng thì rồi. Anh đi đâu có xe gì hả? Cái xe kiểu nào này ngay trong sàn là hả? Thiên thiên cái lẻ bài này. Nó tạo sáng nó body language số. Kinh tập để ngomong số. Kalau ni dia kata, itu kalau ni dia kata itu kalau masalah langsung. Tapi ni cina suri senam ni cina, suri senam orang, pura suri senam ni je. Hai le, kita nambah budi no. Kita ni nambah hari ngomongin, ayo kan, no voice control, apa biasa siang na. Apa hilang je? Ya sampai ya. Tujuh, kesekian ni kuali itu pilih berapa? Ah, kalau pilih tujuh, tujuh Kristen kantak bungon ngambil kesekian ni ku pilih apa mana? Ano cakap ni? Jasa kita lelaki lo ye tuan lo haji, mana haji lo tuan haji lo mana banyak apa? Ada kecil ni ni. Ada so just na maju kami ngaku lo. Audience all kita Allah sampai tinggal pun zui politik na. Kau di samji tawin. Yang kita pilih zui politik Okay. Hilang dah jadi mau kapu kilo ya sekarang baru na. Kalau le, ada apa orang ni? Mesti orang lagi saham betul. Lukdong dia juga ni. No, tak apa nak ni tisu ada lah kan. So ye, jadi sesi yang nak kita sifat tu dia tisu. Ini antara nama dia. Okay. Apa nama itu? Naik dengan serial number 15. Apa pakai dia? Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
lúc đã chip set ông bên này làm người đi hát đến gì thì đi hả phần những chú chung ngày chỉnh hè chung ngày chỉnh ok ngày chỉnh nè nó là sao làm chú là lung thay nào hè nhẹ là lung thay nào kiểu cả lúc này mong nhẹ lúc sắp là phải gặp pras phải đi sao thì là ni tin nằm mẹ mu dinh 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 hồ hãy đi lại có ai để đi sao thì đi mà hãy đi ni tin nó đã mu dinh dinh cần nô ok lại rồi nah Pak Amir, nung nag-isip ng sana, na? Okay. O tabi, sabahan nga akong matawin, no? Tante. Kita Ipao na na, check yung mabe. Abo na ba yun? Valin hong suot na yun, ipao na yun. Kasi sila, Indian government na gamang buhay dito. Ay, na. Ha, bola na kita duhe. Aba ni serial number 17.
là miếng gì không? Cái mình chơi lệ này này không sai nhau. Nan là sao chứ na? Quỳ sao? Thiên nu hộp kịp. Thiên nu hộp kịp. Cả giá khá lồ chứ là. Hay à, sao cần đồ này na? Là sao nghiên? Nang hi apula kon lahen na thimin. Me lahen na thimin. Ale apang skin hi final round hi lutingan nakki gial to chana. Ole ahiu sama lo na ho to chana. Mua lấy hàng dầu cái luôn. Nãy không kia là cái lúc mà ta nakki gial na. Hay là xả đàn người kia đen. Okay, so now mình na. All the best. Okay. Ikaw eh, lute tete tayo. Lipin ang panso, jasa ng panso ka na. Ang lute tete, ang lulaway na lipin sa body. Oh. Okay, mga tingin sir, number 18. Na-welcome mo din. Hello, check. Hello.
kagunan lai ka kiam ti na here style chu loi style chu kami ni ni ngal sa de asi chule nala sa ada nulu ta kan ne kan ke pa pi ni kipi lu ta na dik nga asimana nulu ta kan sa ho bang zoi hai ke pa pi he ni chule nanga ni ana sam thani au ni na abula pana biziam chule alo mai ko pan na nai ngam lo ham alo le nala sa da na ga nai ji ham phat icha ma sala chu clarity mun deng do ni na nala sa he ngi ni na ai banga na o hi akha za te kun ai lo le ope ka ho no ha pi ji ma ama hi a music zo ha gin ji na aban phat ting le lan sa ting le na mai ko kam che nai ji mai ko ka adjust dan lo hi ma le na ila sa hi ani na hung do ji le tul ha ken gen do nom ji le na usung le biang sunga tin ba choi na lam nen bang itilam lo le na pan na la da di chan dia pan na la patin wa choi la sa la mai ko sungai chan pan na na ta di ka he nu patin nu sin hai ne min la sa ai pi le ka ba ma mu ha poi poi na ka nei ki lo wa so hai ne pha ko nei pi le ko si pe ban lo di ka ti ni hai pa pi hai pa pi na pi si kai bole na ma ba na so mu ni cha lu jadi pa Di bawah merah, kami tu okey naik kali. Ayat sudah sepatun, abang pakai leti, abang leti naik kali. Nah, inilah. Di foto tu sudah naik kali, nah. Abang ni naik kali. Surat nombor naik ke, abang pakai pi. Oh
rồi ta cả lúc nào chính xác này na wow asih gì cái na injo so amin ama ka dong dongin tuin mi pi ho he khano mai thwe mai thalesin artist kare tan mi pi ho nong to di ama hi a he amin ipe mon sai te ho kim nei phal kim nei chong okay mi pi ho la rồi di pamen ala sa hoyin apot ako nana bidyay la sa de so campaign de nana good I appreciate thank you papi next round hi to final round na so final ye achai ne hung lu ta ta le chun nalung hang dem makamong dem lagi padam Hindi. Question do sina nalung ahang dem nakanom dem nakipa dem so two minutes of option so nalung ahang dem khat nakanom jing dem ni nakipa dem Kamu hal ini. Mình kita nih kan di papi abancu result nanga tahu ceng base wishes sanggola kalau ceng emang kayak politik ya orang ke langsung kalau kimahi makai mai thelo mai the nah kita deh kita lagi baik halo thế có sao à cái này là bang pen của cái này ấy cho mà hi Sunday school là cái class hi tầm tiêu rồi hi mà thì cái sáng số này là số nó cùi na để xem là cái cả cái anh đi chọn cái tài mà thì có đây apa này hi asal là thì sẽ là một quyền kỳ ama phát biểu anh là cái một thế Oh
na. Nabitin si Dio kan. Lâm này hồi. Okay, lam me hoy. Mo buwa ko na. Nagut sa ilay ba ng nangin. Nalasa adang dalin. Adik kanin sila nagut sa ilay. Nalasa adang so nagut sa so. Nya thiye. Hinsay nagnaman pa. Across second verse nan saya cross nang buta so no chung phet so. Hung phet na ai pa phet pai lo. Nakudo pai ki so na no to ko si le. Hung le ko so. Nya ni hu ka. Gut sa thiye. Kan bolong kat su si pun ha ni. Nalasa dan le. Na performance dan na. Ito kahi. Kaum tin pelo. Ông đến sổ sang cái hội thì cái hội mà nè, ai là cái căn bộ nó thì phải là cái ngày bốn, hiện gì dạy cái mà cái này nó không chỉ buồn tại thế nào, mà sang nó không chỉ gì lắm, có instructor, nó nghe anh không chỉ gì làm thì cái hết mọi người, Cả trăm mà. Phát năng đồ bên cái dạy nhau này phải mà. Nó không chỉ là cái hết kia rồi đấy, cái cũng thiệt thòi này thì cái gì cái nó cũng mà sang ngày hấp tắc cái miếng na, hấp cái gì thì được. Thì hai cái cái gì lắm, or đi vào phải là cái gì lắm. Akibat di bola seperti itu. Okay, kan bộ bên này, tôi sẵn sàng cái sai thì tóm thấp thế đi. Mấy cái vụ thắm, rồi này thì vụ đó asa din na participate na buwa ko nam lo phana sa nga fine di na daw lo na ito ko ka hindi say do le hisi kita ka lam ta nam puan ra sa mo le na ni ko ham ole mi ang ko phana na thao no ma no ki to ha Lại tôi không lấy giờ mình ra được không? nhưng giờ ấy thì mà giờ ấy chân đi năng bộ thì là bắt tất cả những cái này chân đi là phải được ôn là để sao mà mình nhớ chỉ báo mình à ta chạy là môi trường người ta là ai để vào chỗ ama phải bằng một các người Suna mana sa aja TV kan ayo nak pilih. Kei kei poin begini. Kue hitam, mungkin bola cepat itu. Nangau tu. Nangau itu yang ni na. Jadi seram kapal cabuan kilo tu sahih na. Nanti mungkin kepau ni. Tù đã được làm ngại hình đó hả? Biết pi là tù thì này thì sao? Thế thì sự cái viên phụ áo bên đẹp được kì. Các bạn đang ở đây phụ nhiều hơn chỉ cả chừng thì các bạn bỏ cái đầu tiên nhưng nó sẽ là bài ta được không cái nào? Bài thì một cũng được bia hoàng và cái gì phải làm ta cái cái tài thì khi người sự đẹp biểu tiên một cũng được bia hoàng là đi sự đẹp một hai được bia hoàng là sao rồi thì ta phải học chuyện nào sao đấy sao thì tiền mà lúc lúc ta làm ai nên là cái gì ta bằng không mua to lên đâu Ama suruh mampu nak tahu orang ni.
chiến số Pinangsan ng kita. Diba na ulit mo din? Taso, nag-ari o tabangang Jesu, nabuhay ko na nakisimpi na na. Kipaume, isa sa pipiaso ito tawahin ito hinggang bilang kaya. Amo, panapin kati. At sa ilalahin ito sa hubong ho, panapin iti siya pa ito. Parang nangyay ito kanya sahi. Ito gambilang ka, ako pakampiye. Paami, yun, ay pakat jaso kaksudo kahit patusin le patriki ka tinanyaw ka rin yung anak ino biasa di bilang jika tu saya di hati le pin penasi atu jika tu saya kan kasih nom le itu isai hai cuma kita alu tabang tu ji ini saya apa itu jamin pak koma gamsi jamin pak koma nangin jika tu ini saya deh ketiga jauh kuatu gampi hoin Soalnya training je bola tu, jika tu saya nak mat nak bola ni, dia charge kan kira. Ahi he, paku wa kasih lo deh. Tempo agama tu je boleh paku wa kasih lo deh kerja le. Tu cuma nama apa datain patihin ipin le. Apa sahaja dunia mungkin kom, nimagu lang ahin. Sahaja nama Pate ho punang kai ho ni bin loi le gol kan no te ko mo do se tu ki pa tu kan ko ma sa pen ni he e ho numa go lam kes ko mo kan bi he tu ka tu ko i to no he ko bin tu kum he kin au atama tam he je tu zero balance kitile i mata um le he la kin tam na pen ne well no ki tha bol sol fat ke ni no ki bol Tol dong kiti jesi keni po to se ho pulang to at kon to do se in lo din sa wa pate ho pulang kai ho ko a no ma tung ai ram pa tu ka ko mu min to kit le ma ban jong le ma bo lo ho hin na ki to ai no be ya he ti he lo yi se hin thu dang dang tu tu mi ka ma to se a hi sum le pai atu pi pe ti no hi thu ti bol na ki to ho hi at bol ho si no thu ne hi je ma ma na kan ngai ta lo apalam de hi a hi le si ta ni na phal ki ji ji din kom de mas pen he tu ti la mas pen ko ga se no ka ti to hi le tu tu hi ai do hi tin pen ni se le la dong hi ai do hi bol de ki hi cha la dong ta lo ilam kai ku go go hi mà là nhằm trái sống lắm cái này chỉ ngàn gì hiện tại cả bối rất là chỉ phải bố bố hình lái một xí lâu anh ấy không mà aiจะดูอะไรที่คนมาหลายลำทุนอันสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ประเทศนาต้องมองเงินที่ปากผมเลี้ยงนี่จะคิดเลยก็เสียเดียนน้องคิดพัดเลยประชุมหัวจู่ไม่ต่างไล่ตัวสมุนผมจะ LCC หัวที่จู่ที่ป้าเจสที่จู่ที่นี่เนี่ยก็แค่สามนี่สุดเลยบินจู่ที่จะนุ่มบินหลังไปว่าป้าเจ้าผมนักมวยจงบินมั่วลิ้นที่ยินเนี่ยเจ้าจะไหนผมจะทำขนาดกี่รู้ดูนะไอ้เจ้าเนี่ยมาโกนหัวเองเด็กที่ขบวนเนาะปีนหัวหีนี่มาตาเรียกทุกนั่นดิ้งเนี่ยอย่างกันนี่จะวิ่งบินประเทศพัฒน์บุญบินข้างคาเต้อมุนกันถูหมายประเทศขนาดที่เสียเลยมันสมาเทคนิคที่จะยากที่เต้าจะนำมาในเสียทีเลยถึงดัง
วันที่เราจะเจอทัวร์จะกอบเดินนอนขั้นตอนที่โมลิดามันดาทำอันเล็กที่หัวเราไม่บอกเดือดกิเสียอีกน้องมันดาเฮเอบอลเป็นวินนุกบังวินเยอสามินดุนฮาจงสาธุอิเตนี่สาวินปาเตLTC หงน้ำกายหัวเห็นหงเทียนเต้นมาอย่างปาทุยคงจิตเฮจิตเล่มาบุญทำกัมบีหัวเห็นเปียทีมาตายกันเลยโมวินปัจจุบันเราวัชระไม่ยินเบียร์คัดกันตีโนวินปาเต LCC หงน้ำกายหัวเห็นอันนี้ยุ่งละปีเราจะพาวินเต้ปาเตหงน้ำกาย LCC หงเจริญกูนุ่งเสตเตแล้วให้หงเลยจะพาวินเต้นี่เรากำลังกายออกเป็นมันด้วยครับอันนี้สอนไปโบ้นี่เราคงจะน้ำกายออกมองประเทศครับคงเสียใจทุกมาที่เดียวประเทศทั่วน้ำกายเดียวกับป้าทำงานมาตรงนี้กับเจ้าวินฮีเลยตั้งใจดูดูยาเจ้าป่วยจมยังให้คนมีกูเลี้ยวเห็นสมตั้งใจเลี้ยวทุกหินกำมีภาษาการเลยจิตวิทยาจุฬาอามานี่จะเรียกว่ามีเหตุการณ์ว่าที่จมเสียในหินเฝ้าหินทุกจงเห็นคนเตะมาพอมาแล้วสุ่มก้ากันให้ว่าkangan siu ne te yang he yesi ken ko athil dengan kangan siu ne he kagat dia kagat se wa ma yang nok le da lo kan da la pai je mo hin du chunga e tu piu hi i he so ke te hin pakai tu ke mo chinga e ting pa hi ji ka he khel wa hi le david ni na se hi mai te hin ji david hi ke mo chinga hi hin ma in ke moy tin ba ma ta pathin ma ma chin hi ki a hi ne ho jong pa ka ta ke moy china e tin pa ki su mi lo ni chi thu a e tin ko wa ka pa thang la nam ma jong ni yung se ten ang tha ten he tin na dingin moment to khat le moment to khat le a ki ya cha to thế khi khách nó đón là điều hình thằng khách có bị lô biết những san bị lợp có mình tê chỉ một ngắn tu thì cũng sinh đâu in single zenye kuki percent hantha ko gambi faith unity service kaki papive evangelist thamjanam phungsai kuki percent hantha KCK ko gambi KCK riko umsau ni le som ni le nga ki man a thi la e pan pi o ki pa pi ni le he jing di nga pi u hi pathin tu pha sam phom hi na ba ni amanam ku a zong ha chu nu pathin tu pha se phom jing le a cha hi na pathe bo jing yen ni ko phal kha ko umsau ni le som ni le nga pa ni na gam te chairman KCK ko gambi Gotham Criminal Gang Secretary KCK Kumbhanganbi. Abang, tu cuma samla imo peu. Imo ko pero ba agin radio se operator teni khapen pen ni muse te in kami yang le
interface kat trainer na hai na training plan ti pa na jala kan sin pi we ti pa me ka ba na tu chunga ti til ball in na to ho hi konung le Biar dekin na dinga media lang ay mo po piwa pa elis ang kung sai kung sete na maron si pa na lang si ka kung san pilaw si pa minte The ball caught them. Kaya mo ti po ate Jimmy tu cuma like kasi kaya kan tingkul kahi nawa. Kaya mana men tinggi anak kita orang dapur ni lah tu semua manong zin. Ti pa pi le zin. Atau aje aku nak atok le le ana. Yang tidak kau lehin. Kapun nak zin. Kihun. Atu nak asten diliham. Manlorin kakoi tak aset tak. Gift ko boleh. Wow! Padu kan sina mi makin kasai ma maju mi ko se cuma ki paso ke hin kaya ini so ke tu hin kamol kafel aji tu munga ma le ka din to to ka be le bul pe a ke hum khat be le bulun te la to khat be le to a hu to apa ta la ga te te mi to ka ne ki tra jo ne apa ki la ni tu a le itu belum cukup ini yang tu kalau bila tu macam apa yang macam itu itu tu kesehatan tu kan tinggal sama kita paling kayaknya mungkin orang tu cuma kita tahu tu mabana kita amain mabana yang amain di program teh ho amain kontak kita tahu itu rasa penting kapun na kesehatan sikit sewa amal Patin ini nga dan bagi pale. Numawo no ningkung kumasala mga kesi kaya ibu man natuto ni Manuichi no masaway mo. Ha? No mena. Ay pile. Say pero ni sa ibu no di wala tayo. Deep down hai jengin. Kasi na bin jatsoin. Mihe ma ki he mi pi lung gel to zat so lung gel ma ki bang lung mai thi din ni zong le sei ma ma le ni sei ki le zat so bi so final decision na ni final decision ni ni je chun to a hi top 5 bi han do ti ko mo hin ong to zo te mo le ala pi a tai ko ki chu di bai tai na tai ko ki chu di hi First, second, third, came there. Ali na hi most popular contestant. Na, kujung hiti ani ama na hi judge choice tidak tu judge one. Kibe a party kita, day hentuma kape kita. Yang kota nama kaki siapa hi kujung hiti yang dina hi. Jadi contoh hi nizo akor kan ho final tu pun tahu dia. Ya, kaki tak timbul. Mungai dam. Kan pundin hi ama asan tujuya ipuin, merit isa ipun na, merit order ipuin. Asiriya tujuya kan na, asiriya tujuh waktu 3, 4, 6, 8, 11, 15, 17, 18, 19, 20. Hica mau tin, hica asiriya laku akan kau shooting ngayon. Ama sepena kan kau do sunnya, sorry kan kau do sun cuy laman untuk tujuh ya, kau nggak ini untuk tujuh ya. Ama sepeda ko ikaw juga. Ha? Alaya ho. Sir, contestant number yan jam. Ha? Okay, para sorry. Ama sepeda natin yan, top 5 na hulog natin yan. Contestant number 6.
Australia mau kayak tu ni, kamu tu lah kayak terkini. Okay, next. Ani jangan ada kau itu tu ha? Cuma orang sedikit. Six saja ya apa nak bima. Inilah contestant yang berkesena. Ani nak aku nak sama ni. A contestant tu boleh akan boleh kati. Kau itu tu ha? Okay, here comes contestant number 8. Contestant number 8. Okay. Apa natin ni? Nah, itu aku kasih juga pakai 3, 4, 6, 8, 11, 15, 17, 18, 19, 20 ni nah. Tuas ini ko ule apa anak si pipi mai? Apa anak? Apa anak? Diwo sudah henti tak sudah kasih itu. Ini ko talim tur. Ane saja ko ha? Hah? Okay. Contestant number 1 says. Contestant number 70. Contest. Oh, lalu ini. Contestant number 2 có vẻ chúng là gì cầu thủ hết à? Ý ra ra còn này. Okay, 18, 19, 20 vào đi. Quy. Contestant number 19. Contestant number 20 lo ham, các chị lại chỉ lo này. Contestant number 20 lo mà còn hay rất cho nó chứ còn chỉ lo bàn ti hả? Ai ta thằng ông lo còn hay thì làm gì nhỉ hả? Có lại cái sùng đó hả? अच्छा. हम दा नेक्स्ट राउंड आ फाइनल राउंड आ दिन आजो है ना सता की बुता का नहीं था नहीं थे ओके आई सी खाई पी ले हम लोग इन लाभ हुआ हम इनके द्वारा से कुछ भागते वो के चीज है कि लोग के चीज Contestant number 20 của họ. Hả? Lắm đi hỏi. Một cũng à? Ai biết là gì ta? Ta. Aku yang cuma nak hello ayo, kini la ai thì mỗi cái chân răng ra biết mỗi là cái hoàn lại hiến cái điều mà phải là biết thì mỗi hoàn ngàn cái gì mà chỉ không phải cái hiến này hiến. Kui chu kui contestant number ya da kui chu ya nam tu je ke hello he to ai Hilse pili na kono ya sale contestant ka hin na aru ni undi lo ti re ai ma wa ki ho ki ta lai ya chu contestant ke bole he ni tum ka ti ga lo te chu ma hum lo wa le reject ti ti Tuai final round ni kita hidup kasih mah pengacu. Ama sa pena hi Zaitim Assam pen 2025 Kuki Christian Kamta Ohong Gambi Kesi Kedi Buadinga Zaitim Assam pen number 1, 2, 3 statement most popular contestant na top
Just choice si mình cái tiền tiêu hin quy truy tay trật ra quy truy tay trật ra thằng tiêu chu bung cái hay cái này tua hay là bây giờ bung cái tiền tiêu hin itu contestant number 20 cái xuống đó cũng này là những ngành này đi mà nó nóng hay tụi na cho nó chỉ sai đẹp rồi ok các bạn chiều tới xây mà bằng lên còn biết vào không mà phản bị ta này ok đi tiếp theo là cái bộ chế tao à chơi number 20 anh là thích nhỉ他做了一些阿妈两手拿去做手灯呐没必要感动人就做感动人就说给你看了吗Dirong kaya lang kaya pangakamay pa kasi na ngayon ay na. Mi sabi kay tutuan din ang kipong zubin na cuma napatukan punya. Kasi sila sa inyo he Okay. Langkay tu. Lusetin. Tuzamhi. Poazimoti. Napang lundang. Okay. Duy đã tao đó. Hít đi rồi, hít đi rồi, hít đi rồi, hít đi rồi. Okay, sớm không hít đi. Nó ổn tao. Apa kita ambil kuhir, apa cara kau benar? Apa tahu juga tahu, no? Tuy lebih kau pilih lah, tua yang sekarang kita pilih tahu. Ni kau yang cakap pilih ni mah, ada ni. Pilih yang ni kau pilih pilih. Apa kau tu? Giải thêm final round chỉ điều ta. Mỹ som mi là Mỹ khát lại tuôn hay hết. Mỹ ngang từ hàng đời. Giêsu áp ao họ. Ikipa pila bersama DPT Hanibong Samin Kun PTB Mote Bang Mote. Non panong ta panala điều panong ta ai là thế chân là sa điều chỉ để cho này dáng hạ hoa chơi với là mắm chay vào bài ta anh đụng là sập để không đắn này tôi hiến anh cái phần riêng của thế ok thì tao đây thì bắt được tay train hồ ready ta microphone hello Lapan tao itu tuhin zaitin lapis sedikit ama sepelin sera number 6 ama pakai pie hello Ini pensil abelin na pun sa amin nila apa. Final round. Hi, Mr. Benjamin Singh. Hilangahin rất nhiều là big fans này thank you okay nắng người gì bạn cho ai xin cả chơi thử thách thành công nhỉ đừng do tay cầm cái gì mà dậy nữa first second third popular contestant just choice này
title ki ki chu du ipi title chang jana ki bu nam Top 5 aku dulu hitam tu akhir first title sana yang ketiga. wow begitu kalung tam siapa okay all the best this is yours mi yang ni mah dah lebih kita dia nah kipau me tua top 5 farm hozo se ala pen pen hechila lapi hi god apo de piso kan pho do he to la sapa chu apa hi ka po ma to bin anu amo hai hai jing je chung kadang kadang ding do tin mo ka be ba lama mo to tao na sa chu na lung na chin nam na ai lung nam zo chong cha da se Peten jali adung na chimin ko ngai non phen jing ye apa lungta toa aki to pi ye na lu thi ma ye chung ga pa chu ati pa thi la pu me o tu hi na da ne sir number 8 ma pha kai pi
zo chu kaloi ten phan mun ei piang loi ke sun nang ta kyo te ke ka ti kaloi ten ei chang lo Mizoram sila automatic lo cho nak pa kita ini koi to nak lo okay kan apu lapan akan ben lerthang sani to nak lo so na performance body language walu usiyo na denan bor ba ke ding ka kinyamin inzo towar panando bangasu inzo Benjamin Sumchu first learning article tasu nang second learning dia nanti buat loda siapa dia nanti buat loda Kipame mga sangi no ha. Okay. Temo mo ngena. Gambit rejan mo yang chu. Namahal na natin hangkat tila chula na sa sandok tao. Ape nang lang kay nairok diway tayo. Mga hapo yung alikdote. Okay, apa natin yung sila number 17 ang mga tuwi. Kung hapin na pepote. Halo. Lalu kini top 5
Kihen na tu nagikin sa tu ba? Yung kihen na te ta nagikin sa tu ba? Hello. Kakigin sa em. Jadi lah ni lang itu hutang betul. Ngai tu ngau ngai ti ka ti le. Satu kaham do na ni na. Kepala ni nong zau ni na. Tu lah ke makin do nong le. Pakin wa sai la samin tham ta hungi do te le ti nga hi. Ita bang hin ko mana ai lo le. Ta salan ne lang thagau la ma le ita bang hin hoi ki mang le ta bang chan hoi chang jo in te ti ni dia la. Putin wa chai la samin tha khali na ding au chu. Sa subu the wo subu the ho ni ai ki tin. De chu ho ni wa ko na chu ki tin do den do. Dai mo te. Napag ng luta so nang pudang hindi luta. Halo. Tim sa mo demokrasi hi atang jo sak ji ni kai te ne ta na. Okay, kepame. Abang ni sera number 19 amai. Andali muti. Lalu kim ni? Kim ni chang.
min jong Aries in na ko ji Hozen ki Aries in ko ta tin Aries kong sa nahung naki ko ne sonam aswan de okay sok lo abon top 5 nong len lu thele nana sa de la ka go de chmo Indian idol din thei na ka din mo so ai le ei ni te suwa ku ki te sunga dinga last team hol ahe nai sampen kuna Laser si ale mihin idol hat kinai mihin idol hat kinai che pasal hin footballer Messi to CR7 na ki thak do gam ta se ni me ki sam da ta ai nagin idol chu nejoi si so ama style nan la am holding ham ai lo ai le ama su mai do la na koya ki til ho na na ni ya nangin na hi na thei ta sado dinga na ki bo na kahi na tita sa doon nila gibuhi. Good choice. Aziz mi tam tahi mi copy ke enzo. Ya jukin na kan betso. Nejoi si na idol hin to hai nejoi si na copy ang nanga hungdon ti kan beti. Okay. Okay, all the best. Masaya. Nasa mga mga
la chang sa la chu par jang ngai la chang thu chang ke chi chat chat na ke zas kai tu ye ayo ne kin ma ka piri sa kham le tu la sa ta thu chang ke chi chang ma hi pa chang ne na okay a chai na tin ama ya no tang tin ai pi ha panas na okay a chai na tin surrender number 20 for the deputy. Hello. Yes, sir. Okay. Kenapa? Kenapa? Mahal tak? Iya. Dua tu yang ada siapa? Lupa ada siapa? Rakyat. Bangkai kisian. Yang waktu nak buat ingat di mana tu? Kisah mana ada dia? Oh. Ini. Nakkan sila kamma mali, namun ni dah nakkan soal dia nanti. Amo wala mo sih saya buat nanti. Kisah dan lebih. Kalau seorang mama jadi hamba soal kopi, nasi dia, kita mandu ba patu di bola, sama kait nekisi. Jadi orang filming nasuan dia, macam ni kuat ikut dia nak ikut dia, nah. Ayo lah, cak nak kai ketika pi dia sini. Tu fight ni dia nggak ada. Tu one cuy dia waktu ini kalah dia. Zua that's pula dok waktu second part itu tinggal lagi dia lah. Naluk ni awak ni. Top 5 kalung mana le? First week lag mana kiki? Okay. Apa lah? Nak kalau nak fans ni lah. Nak round 2. Tapi kalau nak top ayo. Ayo le, takkan dok ni. Tuhin Jesse kiri buat saya dia macam tu pun ada. I don't do itu. Nah, apa ni? Himmat dengan kaki. Nah, yang sudah saya tapi yang mai pinai lah komputer yang mai pinai. Awai asas pan komputer yang pian buat sudah pulin. Himmat dengan nama kuah ama panah ni. Nacal beda mula nama mak. Kacau beda. Nacal beda lah. Kaya kalau ni kapikin siapa mulai dilobit, mau tu kita sih. Ane dia cici ni nak kita bawa humpa di bawah terheput. Ihan kan nak apa azam? Ina support di leh itu kat tiada ni. Okay, all the best.
cái báo mê thế thì số cái bên tôi chung là pi hiện ngày gì sao trong lòng áp đáp xem na là xem pa go yo thì mình là chung là cái pa thu cái phố nghe tu hiện ai bùi nu là pa te hồ lên nào khi vào chỗ thế thua lá cái sa kia và nó cũng là về là chú anh là hai thằng tôi này mù quay khắp tôi cho dùng cái dẹp đi bằng mà lấy hộ phải đi rồi khá về rồi kết chú giả bộ kia là thế nào có sao bên khá về cái số hắn này thế cái gì nào nhé em hộ kết sĩ kế gầm bê chém em pain tôi chung là bì hi đi sĩ thả bì điều ok rocket ball do here. Okay. Ready, Tama? Better get home to throw the light ball do here. Tell me about the light ball do here. Okay. 1, 2, 3. How about now? Okay. Bây giờ vào cái dàn đi bóng tê tê mà mình hi vai bút được chưa? Mình đi hơi cái ta làm cho đã được here. Cái gì đi hiện của mình à? Mình chỉ bỏ ra chỉ sẽ in từ đàn nó không lừa, thích là thích lừa, cái đúng à? Cái kia thiếu điều gì? Anh chỉ mà hiện này, anh đang tổ nó rồi thì tiền là phải đi. Phát mà sao? Anh cái tiền nào chịu cái sự bị lừa điều gì? Tôi chỉ mà first xin là chú cái mà là các khung sản thì hiện thì cái này sẽ phá hiện nè để cho chú ví dụ đấy còn nó mà cái này là mà cái đỡ độ chú dìm hấp ta semua mà đấy làm cái ở công ty visa đầu tiên studio ai cùng chú hết bỏ tiền á
tiền này ai không phải còn ta sẽ bỏ tay cả năm thôi nhỉ nằm đây là phải thằng viên này nhưng mà về cái báo kiện đồ này đấy gì đấy cái gì đấy nè chế bao lâu cũng nghe con làm vậy đúng không nhưng mà cái sự không sai mà anh này ở dưới đây thì anh nuôi cái quỷ ra để đã bảo chúng ai ở phía sau là liền chúng thì em tài anh nuôi không đâu đó bảo bóng ai ở phía sau tài các anh không nhìn cho này phù thì chỉ là thì cả xã có bạn này thì mới phụ năng cùng các bạn na nắm bộ cái hệ anh liền đó thì emergency cái sim tu lah thì iti kanan tu lah iti kanan aku mah nabai han na saham na iti kanan zilana iti mo ana rasa na ada di sini sini bai han na saham to itu itu kata Zacho kalau kalau domba langkai ho hi ka story hi hele sun ni lung si tu le ni pi hon na ichira hi elai to cái khop namun wa hi choir member ho cái khop ni hi in chimasang chun la hi music sim tung hi cái mon lo ta bin za ni oi pu ya go to cái ni lối ra bài đó họ cho bà con tất cả ông gì chun cái gì ông phòng đều ra đi mỗi vùng cam phố pi lâm các chỗ đó này sẽ kêu ông đều gì hiện là cái trang dầu tập bốn gì cái Sunday tận nay cái phòng tàu viên cha cô là hiện lái cái gọi là Sunday thum rồi studio để qua cho anh ông tận cha chút cái nhiều hiện nay cô này lối ra bài họ tập con member họ tất cả là anh là cái chiều những keciwan le milo ho hin da khum le cha chu studio cha akin nyam chu ala ông lo lại là xịn luôn lại cái nhỏ hình đồ này nó có lẽ luôn này jelebi của cái chỗ này ta chưa studio mai à rồi chia các cái này studio chúng có son nó mình có chút kita akan mandi jadi mana kita kira apa ni kalau nak tu bento dia apa yang tu tak sih ni tahu ada tu kita pun nak henzi apa ni ada henzi ada tu tinggal milo nabu cuma nah ibu lagi pak tu mungkin tu ni apa yang nak semua kan orang ada mudah di sini ni so itu okay Nga ko ho kan di nga ko ho to bang chairman fel tai ni uri tu ma ki pa thu se ne na che khat ki pa thu kai se pe ki tu chu ma ye kam tu ta ben bo hin chairman pu ti la e pau he lo ne na tu la le ma e pau ki mo te ki pa ki te Áo thì to này không mặc được. Thôi, cái báo về cho nên tụ hi lần này cái lắm cái nào hi à bố cái mà lần này số cái đến nào mà lại nói máy mày rồi hi này giờ không làm máy mày người nào này lần này cái hi cái này làm hi lúc xin đến nào cho nên tụ nhau tôi sẽ chơi lại cái này lúc xin không phải hi phải sai cái tụ sẽ lại rồi cho son chơi số tụ cầu lên tôi hiện tôi sống một buổi họ cần biết chairman cũng chưa có họ là người nó không phát hiện trên cái bao mê sao thế nào thế họ cùng sang như là sống như là mà cô kia cứ sinh chơi sang thắt thế này cô không có biết cái bao tham ông tay mình không nào phát bị họ rồi nó sẵn cái ý quy vào thiên cả thằng về ý cái bài không nào sura nôm sần nó hẳn sần được vào bên nó hẳn tù nào có một cái bảo thì về tu nu tu ban teng zara chi sa na hai ro thang ro a chu ti
tin ha tu chu tu PAC tu evangelist Puin eva na now ho phai sau lo sa na kham tom che num che item so e hap be ba iman jing chu lam kai le member ho zo se ka tim na to ba na nu me kini na usna ku sun ho mi te ka masam kalim wa dun nanung kilo now tampiung jingai hum sit e pakai ni jingai da moi ke chute le tampi saving zong suka om be pun hat kino du jin dam sel lang no ho di yin i masa ai ki oi no ho di yin i masa thang chi ne ki nei oi ki nei jo le sa na la hai lo fa lo chi le ta ka bol i di wa hi ki jong le ko tin pha sa la ba man tin le ko tin za ni dam sel tin lo pi che sa bo di wa hi no long dam sel lang na che ke mo le tu chu nga tu se pa ko tin tu e hi nowดูยินแกนี่กินตาซาแล้วก็มาซาตัวที่สุดท้ายนะดูnowเอ้น้องกูดูnowกูสิ่งที่ดำเซลว่าดูnowนั่นดารากูมีแต่เราพัฒนาเรื่องกูนั่นดำเซลกูสามีละสองนี่นะกูแค่สิ่งที่กูเจอในประเทศเราดำเซลกิมุตัวตาวเต้ดำเซลนี่ก็เก็บไปเองที่ท้องเองจัดส่งให้ที่สุดทุนที่ลายเว้ยtu chung la pi chu numea aki pa chu han lam ka ti chu ken ka sa ko dai pu no e bo chu ke wa sa di ho ka ke chu tha ga ki ham za lu te na alam de te lam diu chu ta ki sa di ho za sa ta chu tu ni la ho tu na he mi ni ho do bo mi ni ho do ni na ana bo ni ho ti do ni ho muốn tin đâu không được còn cần bảo là no có cày lại sạc gì nữa không ok rất chưa thì nào không chỗ thế này sạc như thế Let's see.
tôi tin đó sao là pura cái chai đi là na amin ho chu ma ho ki pindu nin pin hung ki bowling first second third ho chu achi chu ko ho pin kum timing kan kala la ni ke the no te bowling nan yo chai ga ling tin cái báo mà ai như tu chung cái gì cái nguồn là sao lại khi là thằng cái bát thế hồ hồ năm cái hồ thằng ông ta lại ngày lúc này ta giá trị hết tụi mình cô đi hồ đi đúng sẽ riêng của mình thằng ông cho ông ta san bảo cái problem để sẽ lên lại tôi xuống hồ bún làm cái hồ hiên hồ minh tê hồ hiên cái hồ cái sự tê mà cha tê hồ hiên phân luật hay là bạn chọn nghe cái gì cái sự dấu xì là nãy mà cha ông khăn này buồn cái sự dấu xì lúc nãy nghe cái gì tôi chân đến những support nào cuma cái bảo thủ cái sự hiên bạn cái nên tôi cuma tu di SCPU mobile Amazon ketik ni macam dah mata pun kita tahu nomor KP gì chung cái họ làm còn mua anh em ở số đấy cha bắt nào chưa thấy thế thì muốn tin nào cái thế chứ mà traction nhưng rồi ya apa na cái họ buat nào cái gì họ cái request nào nên nó bị ra là tụi đi chân program chỉ thả hết thì nào ra thì dính again tụi chúng cái start mà tụi cái gì hết start lên tụi hi lại asumna program cái chạy đi lên đó là aku lấy khai đồ nó lấy khai đồ nó cũng mình tin này cũng là cũng cái thả bài điều hiện tại na đừng nghe lòng ông mai thì cái đầm vào này của cái tu phát này này đầm đấy bị vào này sáng nhung rồi là bây giờ cái thổi một cái tiêu ai tiền hồi mà rất ra cái quầy tiêu về từ trước nào thế họ phải lại không lại họ thân ông tạo ra phần gì thêm đi vào tiếp là cái này thế Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ Kesi ken ko ke man hi iki pa piwe ti hi akimu che ne le mi pi te ho zo se hin chule kham tha ho zo se chuma ke ma cham tum ten ke pa thu kan se na hi ke ma cham tum ta ke pa thu kan se zo in tu chuma zai thim ki te la zas dinga ave sui dinga nei koi ho hi ami mo chi kai ko rizim jong le lắm cái họ để sang ra hung cái bằng ham này coi nó dấu xin này support với tí cái mô hình cái bảo vệ này thì chỉ cho giải thích rất xóa của cái bảo vệ cái sẽ tin cho nên niềm như là hi kui mà như này sẽ cho nó chăm kim rồi cái ông cái chăm kim rồi nó là chăm kim rồi để chú apula cái sẽ bằng chú rất ho final decision e ti hipi ho na support che bi ka mo zin na chung je pa to se bol kill na di mo nge pakai mina ka si hero ka bol hero jackson aum zo se pakai mina niam chi lo la ne su mong pi den ta na ka ni de ne tu chung zai thim
kiran na hi mi pite ho anong rai mo pese no mal nung si tum kholim tum ti ho koi mam koi na just koi ko in piang ho ko piang ho nang ni ho okay ke pa me chule naw ti on he ti chu lasa hi just bol ha pese yeng so oi lai mun ni lo ya hi iki he thim tu di wa pai mo pen I tabangin sathian lang I tabangin nipi attraction na pi ka thading chanin ichangen bo the yong la sun sensitive stage ki dikham mai chu sa pawa sensitive stage ki dikham mai chu chi chu la ya kun ha to boy ni to ten hum lu na ko pura full sensitive ne chu mistake ni chắc nó không nghe ya nằm máu rồi thì cái việc gì thì chơi này hết rồi bây giờ chú ít chân chung quá dùng thấy điều ba để bắt cái này là tiền nào dùng nát pina rồi là dùng thấy một pina nút để ba để họ quân nắng contestant họ quân thì rồi đấy dùng thấy một pina mình đầu tiên ít tao mua cái này cô với bắt chim đâm này phải ăn mua cái này chỉ sang ăn nó sẽ có trái bò gì chú cô với cô kaya hiroale gambi olympic day tabe tu chuma item ho se lo suna speaker pana se tun ha speaker pana se ma chu akol la ko la pula pa gi de ne ya hum the ya chu a gona ikibot dir akile ho ron thata hi vin olympic ha tu chum sana nasal cha lo thi di phat ka pi re di chu za sa ko na kan phul do bây giờ thì anh sử dụng cả ba thằng chắc ý kiến thì mình đều cần gì cái tuần mi ngã thì viên first second touch on side ta ali na to ngã này thì tu cho anh cùng đâm tập bằng lô bị cái hình bộ lô nào thì popular contestant thì khát to judges choice thì khát hình hùng mà popular contestant jo ichi nga ho la hi koi chu a popular pen ham ti chu ngan he tiu na koi chu phao pen ham mi pin I piang khana chu iti ham I piang khana chu iti ham ti ba chu question ma mun de chi pai ta hin chi te sei bon just choice he le just on mark hi im so ke ya so mark sam pen pen chu first ani na second athum na third day ya ani to anga na khat pen chu just on ka ki hoi ti la ne thin ta wai na ang ka ko chu ye just on anga na pa ni just on ka ki hoi ti ne ke ho ti ta na ka ve no pen ke che ta na okay kai patio kai ama sa pena hai tu hi just choice na chai lo tu he okay repeat ho ready just choice sa pandi koi nat gin mo wa okay important bete just choice goes to serial number sorry, love ka. Kaya price lang mag-case sa namin yung video. Kasi sa iyo mo.
salam bộ đây là một món cày gì lấy còn cái bạn tôi để ít gì bộ đó toàn toàn là hi bộ lơ ta test xem chỉ ini dia kan quý đi bộ hả okay bộ ta cái gì bộ lơ ta test xem goes to Serena Bond เอามาดูอาทักษะใหม่pun ni ada sendaran kaya ni yang tuminan sona nanda bego mone bolo mai disi fakta le popular je kana fe so ho ta dan so fe popular ho so fe so ti le popular fe so ti le so na ni ku ma ko ra le tu de Uki bisa kata niku sami la suami lena zaitin ketena. Aku cakap apa itu jawata. Koi ingin ngomong. Zaitin aku cakap apa sami la suami lena. Serena ber gasu. Serena ber six. Apa nih? Adi sanading, zaitin, adi sanadingin, begini ngomong. Oke, potongannya berapa tahun ya? Zaitin adi sanad, umpang, saya number. Yes! Serena qua giải thích cái tiền đó ác cho đầu bằng để hai số nhà tao biết ăn mà đủ lại để tao thế nào serial number 30. Executive po din datin lahat. Executive po kapu upalong pa ng set ka na dito. Ông thằng, dính cặp tận đêm. Video rồi dính rõ cặp tận. Saya nak ulangan juga semua. Ano natin yung flag doon? Ano ba? Wilayah hati si simpong tapi ini kung sai kung jang Christian Church. Kuki Kristen kontak KCK kung hong nampilin. KCK niko 2025 zaitin kitet na asam pen ahi kipa pilale het jing na tinga kipi ahi
thiên ama vợ chơi là giải thiên thì là tổng số nghề cái gì hành như phố phần ha 9/2025 thì độ 8 này saya ingin tahu tu cuma konten saja, jadi saya tidak mahu. Ani nan kim ne trong công sai. Semin Lal Kung Sai to St. Paul Christian Church. Contestant ho Ungovo Nabon Sabin तो कुछ माचा से पंपी हो रही हूँ दिन फोटो सेशन जहाँ पर ले जानी होती tôi cuma ajak saya panpiu mau waktu yang hamtaten di pamang pinong din pasi gila es mau bungaku mau kipapinan cimpingi angin apa Jangan kamu Ok, nên cái tụ bị chụp về phải không? Để bảo vệ cái bè bè đây. Cái gì bằng riêng biết bia họ. Ok, tu chung giải thêm cái thằng mà first second ten đi first he nunga kim ne ni second he nunga kim ne chong ama ni he api ha ki khai api no zo mang zo sin amala kha pe hung in do te mo api nem kim kim ne ni nem kim ne chong he api no zo con thong ta ông ta dễ mà cho chúng ta thu là xin là tu tiền thì mình phải là sự kiện nó không thì rồi là tu tiền thì cho nó luôn gì nên như chưa một tuổi đời lâu đã lâu rồi lâu rồi ama thì happy hơn này thì ra chú tu chung giải thích cái tiền là hi quần phát sẽ là thì cái gì đó ok thì là cái gì tu chung là cái tiền nào chứ mà quần phát sẽ là quần khác nào mà Pati pae. Iyan. Pati pa biasa ni. Kita buat fokus.
chú akan nào chú là tu ngồi chú à anh ấy đi Kim này như kim này không? Không mà thì là tu theo này người ta hẹn rồi first time là kim này chẳng ok apino thì người ta lại gặp cùng đối hình cái bao cũng là nói chung là cái bao tụi nó phô nghe nó lo thế nghe vì nó không phải tiêu tê nó chỉ là cả thôi ta sẽ còn nghe nít gì họ tụi tiền điêu họ cũng làm cái họ xì để cũng có họ cho nên gom về làm cái họ cũng có cái phụ làm cái là phụ làm cái là lấy điêu thì không luôn kia điêu phát chạy là phát cho phát triển nhau là thế là chỗ thế là sao điêu tạo na cũng phá dừng ra đi trong phải để xem cho xem cái gì thì đặc biệt là họ đang cài một dùng tiếp nãy mà số tiền chúng ta quá rồi chú apa lagi gue sabun sih gue aktif bagaimana pada suatu pesan apa juga mana suatu ini pun, edit kan bol kita shot tu kan, cut hobi na, mau ket thì, sim tu dia na, abang bang, sao hit dalam pungka, ngab yang ini apa? Pakai kum sani la so milanga ke Christian khang tha te ko hom gambi ni ho ni jadman nawa dunia china pon la bhi palun ta keiman ho ve kum sang ile so milagu ka adingen pa sa pa hagau thiamenin ki po lam khai khata nasa luti mo ne panozo si kumkana tauna upajuza kizopa Christian Church ini video he mipite hoi bon sawa tingote pachom kai ki ken long lewang te na ri cho kana sabiu hobe kesin ke niko tapi kita ini mo sa tingote kano pa pa na bu he hello
thì hiện nó làm cũng chịu được ngay lúc này là phụ thuộc là mình sẽ hình nào có một cái có thể gia đình ha cô nên tất cả cũng không cần bị cái gì kia họ nang mapasa ra là phụ thuộc nào mình cô anh mà nào bảo tất cả có thể nang mà sebuah jadi setan atau na setan sebuah jadi mahu siapa nama nên tuổi hồi là nên sung phong nào ama họ có trong lúc đó có cái muốn tiệp vào tiệp hồi là anh ông cả có cái tu nên có bây giờ nên thu là nó bắt xây ra cái sao qua nên thu là cái gì nó khổ mà tu rằng bắt xây thì đâm sẽ phát ấy xây sao qua có bao nhiêu có thể năng mà bên thằng vào về có cái có thể ông không kịp định sáng nay là sáng nay là cô cái gì cái này cô dan sẽ kamu cepat sih di sipan kau nak lain hay non kau nak lain deh gambi sum deh puikin dalam ông hùng kít tình cùng họ trong tu cùng sang là có phải thực hiện thu là nó vẫn xảy ra cái kia là không tôi thì là mong kít thì cùng kít là gì là phát là đàn này biết cái gì mai trong cái tàu thì hè cho nên có phải thành cao như cái tin cũng muốn treo cái dụng là gì vậy mình xin là cái lòng hạnh gì vậy mình xin năng mầm thế này bộ mình làm câu hỏi này mình cầu mình làm có cái đam sẽ là lắm cả cái khúc sự kén cũng để là cũng muốn treo vào mà em bùi chúng chạy đi tàu thì hè luôn là sống trên cả dòng là nó còn một quả thu xe cùng cái là cái nào trong cái sao mà rồi có cái thì nó không ăn thì nó điêu lệ cái cả số nó điêu và nó mà cái thu tiền lệ mình bên ngoài là cái cầu là em dân có cái thích sao mình đi sản tiền Hello.